Trời chiều, ánh sáng len lỏi qua cửa sổ của quán ảnh Hikari, nơi Tsukasa Kadoya nhấm nháp tách cà phê đắng mà anh vẫn luôn thích. Đối diện anh là Natsumi với vẻ mặt đầy trăn trở. Tsukasa, có điều không ổn ở các thế giới Neo Heisei. Một thế lực bóng tối đang thao túng, và nó mạnh hơn bất cứ điều gì chúng ta từng đối mặt. Tsukasa đặt tách cà phê xuống, thở dài. Tôi tưởng mình đã hoàn thành nhiệm vụ cân bằng các thế giới. Tại sao chuyện này không bao giờ kết thúc? Nhưng trước khi anh kịp phàn nàn thêm, không gian quanh anh dường như rung chuyển. Một cánh cửa ánh sáng mở ra và một người đàn ông xuất hiện. Người đó khoác chiếc áo choàng đen huyền bí, cầm theo một cuốn sách lớn trong tay, Was, sứ giả và người ghi chép lịch sử. Ngài Date, tôi cần ngài. Các thế giới Neo Heisei đang bị hủy hoại, và chỉ có ngài mới có thể ngăn chặn. Đây không phải là mong muốn, mà là định mệnh. Zawam City, thế giới của game. Cánh cửa ánh sáng đưa Tsukasa đến một vùng đất ngập tràn những tán cây hae u ám. Zawame, thành phố từng rộn rã tiếng cười giờ đây tràn ngập sự hỗn loạn. Kumon Kaito, Kamen Rider Baron đứng giữa tàn tích, ánh mắt lạnh lùng và đôi tay nhuốm màu sức mạnh bóng tối. Tsukasa Kadoya, người đến để thách thức ta sao? Kaito nói, giọng nói vang vọng đầy ma mị. Không có thời gian để giải thích hay do dự. Tsukasa biến hình thành Decade và lao vào trận chiến. Kaito, với sức mạnh của một Dark Rider, hoàn toàn áp đảo. Dù Tsukasa mạnh mẽ, anh nhận ra rằng chiến thắng không thể chỉ dựa vào sức mạnh. Giữa lúc cay cấn, Kota Kazuraba, Kamen Rider Game xuất hiện. Kaito, hãy tỉnh lại. Đây không phải là con người thật của cậu. Kota vừa cố gắng chiến đấu, vừa lay động bạn mình. Nhờ sự kiên trì của Kota và khả năng ứng biến của Tsukasa, họ đã đánh bại sức mạnh bóng tối trong Kaito. Dù vậy, trước khi biến mất, Kaito để lại một cảnh báo lạnh lùng. Bóng tối mà các ngươi đối mặt chỉ là phần nổi của tảng băng chìm. Chase và Drive, thế giới của tốc độ và lòng trung thành. Ở thế giới tiếp theo, Tsukasa đến với một thành phố hiện đại, nơi các Roid Mood đang hoành hành. Chase, một cựu Roid Mood, nay đã trở thành Kamen Rider Chaser, lại bị thao túng và biến thành một Dark Rider. Anh không còn nhận ra những người bạn thân thiết của mình, Shinosuke, Tomari và Goshijima, Kamen Rider Mark. Cuộc đối đầu với Chase không chỉ khốc liệt, mà còn đầy cảm xúc. Mỗi đòn tấn công của Chase đều mang theo sức mạnh tàn nhẫn, nhưng Tsukasa nhận ra rằng điều Chase thiếu chính là sự kết nối với trái tim. Anh đã sử dụng thẻ bài Drive để hợp sức cùng Shinosuke, và sau một trận chiến căng thẳng, họ cuối cùng cũng giúp Chase nhớ lại bản thân. Ánh mắt lạnh lẽo của Chase tan biến, thay vào đó là lòng biết ơn và sự đau đớn khi nhận ra những gì mình đã làm. Thế giới của Kamen Rider Aqua, tương lai đen tối của OOO. Sau khi rời thế giới của Drive và Chase, Tsukasa bước qua một cánh cửa ánh sáng khác, nhưng lần này, khung cảnh trước mắt anh không phải là thành phố hiện đại hay rừng Helheim, mà là một vùng tương lai hoang tàn. Những tòa nhà cao tầng cũ kỹ, gỉ sét, bị bao phủ bởi một bầu trời xám xịt, và những sinh vật kỳ dị đang lang thang khắp nơi. Grid tái sinh với hình dạng còn đáng sợ hơn trước. Ngay khi Tsukasa bước vào thế giới này, một dòng nước mạnh mẽ bắn tới, đánh bật một nhóm quái vật Grid đang tiến gần đến anh. Trước mặt anh là một Rider kỳ lạ mà anh chưa từng gặp, Kamen Rider Aqua. Anh ta khoác bộ giáp xanh lam, biểu tượng của đại dương và sức mạnh dòng nước. Aqua, tên thật là Mikao Minato, là Rider duy nhất còn lại để bảo vệ thế giới này khỏi sự thống trị của đám Grid tái sinh. Ngươi là ai? Một trong số chúng à? Aqua cảnh giác nhìn Tsukasa, tay vẫn nắm chặt thanh kiếm Aqua Cutter. Ta là người qua đường, cứ coi ta là một lữ khách muốn giúp thế giới này cân bằng. Tsukasa đáp lại với thái độ lạnh quen thuộc. Anh biến hình thành Decade để chứng minh mình không phải kẻ địch. Sau một cuộc chiến ngắn để kiểm tra sức mạnh của nhau, Aqua hiểu rằng Tsukasa không phải kẻ thù. Anh giải thích rằng thế giới này chính là tương lai của thế giới OO, nhưng sau khi các medals, huy hiệu sức mạnh trong OO bị sử dụng cạn kiệt, thế giới rơi vào hỗn loạn. Những Grid đã tái sinh từ tàn dư của medals và mạnh hơn bao giờ hết. Mikao, người được giao phó những sức mạnh cuối cùng từ truyền thuyết OO, là hy vọng duy nhất. Cả hai nhanh chóng đối mặt với một Grid hùng mạnh, kẻ đã chiếm lĩnh cả một khu vực rộng lớn trong thành phố. Tsukasa nhận thấy sức mạnh của Grid vượt xa bình thường, sử dụng thẻ bài để biến thành Kamen Rider OO Tatoba Combo và hỗ trợ Aqua trong trận chiến khốc liệt. Aqua tận dụng khả năng kiểm soát nước của mình để tạo ra các đợt tấn công liên hoàn, trong khi Decade tận dụng kinh nghiệm của mình để tìm điểm yếu của Grid. Trận chiến kéo dài, và chỉ khi kết hợp sức mạnh giữa Decade và Aqua, họ mới có thể phong ấn Grid và tạm thời giải thoát khu vực khỏi sự khống chế. Sau trận chiến, Aqua thở dài. Dù phong ấn được chúng, nhưng chúng sẽ sớm quay lại. Một mình ta không thể mãi bảo vệ thế giới này. Tsukasa đặt tay lên vai Aqua và để lại một lời nhắn nhủ trước khi rời đi. Hãy nhớ rằng, một Rider không chỉ chiến đấu một mình. Cậu là biểu tượng của hy vọng, và hy vọng thì không bao giờ tắt. Dark Riders và bóng tối sâu thẳm. Was dẫn dắt Tsukasa đến một thế giới kỳ dị, nơi không có ánh sáng ban ngày và bóng tối ngự trị khắp nơi. Đây là lãnh địa của các Dark Rider, những kẻ được tạo ra từ sự biến đổi của những Rider chính diện. Tại đây, Tsukasa và Was đối mặt với đội quân của những Rider từng là biểu tượng anh hùng. Uyu, người từng trung thành với Omagio,
bỗng nghiêm trọng hơn bao giờ hết. Đại lữ khách, mọi thứ đang đi đến hồi kết. Omagio đã trở lại, mạnh mẽ hơn, và ngài ấy sẽ là thử thách lớn nhất của ngài. Omagio, trùng cuối bất bại. Đến thế giới cuối cùng, Tsukasa phải đối mặt với Omagio, Shogo Tokiwa, một rider từng là anh hùng nhưng giờ đây đã trở thành vị vua bóng tối. Shogo ngồi trên ngai vàng, ánh mắt tràn ngập sự thống trị. Dekedo, ngươi đến để thách thức ta sao? Nhưng ngươi không bao giờ hiểu được ý nghĩa của sức mạnh thực sự. Trận chiến nổ ra, nhưng sức mạnh của Omagio vượt xa mọi rider mà Tsukasa từng đối đầu. Mọi thẻ bài, mọi chiến lược đều không thể chạm đến Shogo. Uzu, người luôn đứng bên cạnh Omagio, đưa ra quyết định cuối cùng. Anh trao sức mạnh tối thượng của Omagio cho Tsukasa. Với sức mạnh này, Tsukasa hóa thân thành một dạng rider kết hợp, sử dụng mọi khả năng mà anh đã thu thập trong suốt hành trình. Nhưng Tsukasa biết rằng sức mạnh này không phải để tiêu diệt Shogo, mà để phong ấn sức mạnh bóng tối trong anh. Trận chiến khép lại khi ánh sáng chiếu rọi, và Shogo quay trở lại với con người thật của mình. Kết thúc. Trở lại quán ảnh Hikari, Tsukasa đứng trước bức tường trưng bày những bức ảnh ghi lại những thế giới anh đã đi qua. Từ Sawame City với Kaito, đến cuộc đối đầu đầy cảm xúc với Chase, rồi trận chiến ở tương lai của Micha Minato Kamen Rider Aqua, và cả trận chiến khốc liệt với các Dark Rider. Từng mảnh ký ức lướt qua trong đầu anh. Ở mỗi thế giới, anh không chỉ chiến đấu mà còn để lại hy vọng, niềm tin rằng ngay cả trong bóng tối sâu thẳm, vẫn có ánh sáng để mọi người bám víu.